Thưa quý ông bà, ngay tại linh đài của mẹ đây thì vị rất là lâu năm và mẹ đã đổ bao nhiêu hồng ân xuống cho tất cả chúng ta. Và trong tâm tình đó, ngày hôm nay có một gia đình đã được một cái ơn đặc biệt của mẹ, và anh muốn chia sẻ để cho tất cả mọi người chúng ta hiểu được cái lòng thương yêu của mẹ, cái sự mầu nhiệm của mẹ đối với gia đình của anh. Và bây giờ chúng tôi mời anh Tú. Cảm ơn chia sẻ. Lạy mẹ Maria, con cảm ơn tình yêu và phép lạ của mẹ đã cứu con, để ngày hôm nay con được diễm phúc làm nhân chứng sống cho sự nhiệm màu của mẹ. Kính thưa quý vị, 3 năm trước đây tôi bị lâm vào một căn bệnh ung thư thật trầm trọng, mà tất cả những bác sĩ ung thư và mọi người đã nghĩ tôi không còn hy vọng nữa nếu không có một phép lạ chữa lành. Trong sự tuyệt vọng này, một người bạn thân của chúng tôi là ca sĩ Huy Tuấn đã đưa tôi đến đây để kêu cầu mẹ cứu giúp. Và từ đó mẹ đã đưa những thiên thần tuyệt vời không thể tưởng tượng được để đến lo cho tôi khi tôi bị bệnh. Và bây giờ tôi đã được bình phục hoàn toàn. Con cảm ơn mẹ và con cảm ơn tất cả những thiên thần đã đến với đời con. Thưa mẹ, con là người ngoại đạo, nhưng từ khi có mẹ, con không còn lo sợ nữa. Con luôn bình an vì mẹ là nơi nương tựa cho tâm hồn con. Con xin cảm ơn tình yêu bao la của mẹ suốt đời. Với lòng cảm tạ và tri ân mẹ, con xin dâng lên mẹ bài hát Mẹ Tình Yêu do nhạc sĩ Trúc Hồ sáng tác. Khi con tuyệt vọng, con tìm về với mẹ. Mẹ dìu dắt con vượt qua bao ngàn nguy khó. Tình mẹ bao la mang ánh sáng niềm tin trên trời. Mẹ nhắn nhủ con tình yêu là sự sống trên đời. Hôm nay con về, nguyện dâng lên mẹ, hồn xác của con từ đây và mãi mãi. Trọn đời hiến dâng, mang ánh sáng tình yêu cho người, sống vì tha nhân cho đến hết đời con. Mẹ Maria, mẹ tình yêu, mẹ bao la, mẹ hằng cứu giúp, mẹ Maria, có mẹ không có lo gì. Khi con tuyệt vọng, con tìm về với mẹ. Mẹ dìu dắt con vượt qua bao ngàn nguy khó. Tình mẹ bao la mang ánh sáng niềm tin trên trời. Mẹ nhắn nhủ con
sự sống trên đời. Hôm nay con về, nguyện dâng lên mẹ, nguyện xác của con từ đây và mãi mãi trọn đời hiến dâng, mang ánh sáng tình yêu cho người, sống vì tha nhân cho đến đời. Mẹ Maria, Mẹ Maria, Mẹ Maria, Mẹ tình yêu, tình mẹ bao la, Mẹ hằng cứu dương, Mẹ Maria, ô mẹ không còn lo chi. Maria, Mẹ Maria, Mẹ Maria, Mẹ Maria, Mẹ tình yêu, Mẹ bao la, Mẹ hằng cứu dương, Mẹ Maria, ô mẹ không còn lo. Minh Tú xin chúc tất cả mọi người một năm mới an khang thịnh vượng. Cảm ơn anh Tú. Chúng ta cũng hiệp với nhau cầu nguyện để anh Tú, bây giờ anh mới bước được nửa chân vào giáo hội thôi, bây giờ mình cầu nguyện để anh bước cả hai chân vào thì họ tươi hồng hơn. Và chung với tâm tình đó, hàng tháng ngày 13, những ai có những ơn đặc biệt mà mẹ đã ban cho mình xin đứng lên để làm nhân chứng cho tất cả mọi người cùng biết.